ngày cao điểm của đại dịch Covid-19 này, hẳn bạn không còn xa lạ gì khi bắt gặp những đường link chia sẻ về SOS Map của mọi người trên mạng xã hội hay những bài viết, video về nền tảng này trên phương tiện truyền thông. Vậy SOS Map là gì? Đây là một nền tảng trực tuyến giúp kết nối những người gặp khó khăn và những người có thể giúp đỡ ở khắp mọi miền Tổ quốc. Bạn có thể dễ dàng đăng ký nhận hỗ trợ hoặc đăng ký trở thành người hỗ trợ bằng cách truy cập vào trang web sosmap.net, ấn vào nút muốn cho hoặc muốn nhận và điền thông tin của mình vào để những người có nhu cầu hoặc SOS Map sẽ liên lạc với bạn. Những người muốn giúp đỡ cũng có thể ấn vào chấm màu đỏ trên bản đồ để xem thông tin người cần giúp đỡ và liên lạc trực tiếp giúp đỡ họ. Theo đó, các chấm màu đỏ sau khi nhận được trợ giúp và được xác nhận sẽ chuyển sang màu xanh lá cây. Dù mới chỉ mở lại khoảng hơn 1 tháng với phiên bản mới khi dịch bùng phát, SOS Map đã có hàng triệu lượt truy cập và hơn 30.000 người đăng ký ở thời điểm tập này phát sóng. Vậy đằng sau sự phát triển của SOS Map là những ai? Và có những câu chuyện truyền cảm hứng nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu thông qua cuộc phỏng vấn của Talks with Leaders, trò chuyện với lãnh đạo doanh nghiệp và tổ chức với anh Phạm Thanh Vi, giám đốc điều hành của công ty công nghệ Xtech, đơn vị xây dựng và phát triển nền tảng trực tuyến đầy nhân văn và có sức lan tỏa mạnh mẽ này. Chào Thanh Vi, và lần đầu tiên thì mình muốn cảm ơn bạn đã tham gia với mình trong cuộc phỏng vấn của Talks with Leaders, trò chuyện với lãnh đạo doanh nghiệp và tổ chức ngày hôm nay. Và bạn có thể có một đôi lời giới thiệu về mình cũng như là công việc của bạn hiện tại được không? Chào Thủy. Mình là CEO của công ty công nghệ Xtech. Và công ty thì làm về lĩnh vực phần mềm, những giải pháp về phần mềm. Nó có hai mảng, đó là outsource và làm production. Outsource thì làm về blockchain hay là cryptocurrency, làm về mobile app. Đấy, những hệ thống lớn cho doanh nghiệp. Mình được biết là bạn đã sản xuất và tạo ra cái SOS Map là một cái nền tảng trực tuyến hỗ trợ những cái người mà gặp khó khăn trong đại dịch Covid-19 và đã gây nên một cái tiếng vang rất là lớn trong cộng đồng. Thì bạn có thể giới thiệu qua một chút về SOS Map được không, và nó vận hành như thế nào, và lý do khiến bạn có ý tưởng tạo ra SOS Map là gì? Về SOS Map ấy thì hiện nay dự án đang là cái vai trò kết nối giữa người cho và người nhận, tức là những người dân họ đang khó khăn thì họ sẽ lên đó họ đăng ký, họ nhận. Còn những người mà họ có thể chia sẻ được thì họ lên đến họ chia sẻ cho. Thì cái tính năng của nó cũng khá là đơn giản và dễ hiểu, dễ dùng, cho nên là bất cứ ai cũng có thể nhìn lên và hiểu được nó và có thể dùng được ngay. Nên là nó cũng là đang hỗ trợ hữu ích cho mọi người, cho nên là mọi người share nhiều, nó lan rộng. Thì đó cũng rất là mừng vì nó có thể giúp được rất là nhiều người đi kết nối lại với nhau. Còn về lý do tại sao mình lại làm cái ý tưởng này thì xuất phát từ câu chuyện đi làm từ thiện ở Lũ Ô Bình ở miền Trung ấy. Thì mình thấy là đi ra đó thì thiếu rất là nhiều thông tin về người cho hay là người nhận, thì mình chẳng biết là đi đâu cả, rồi chỉ nghe người ta chỉ tới đó thì phát cái đó thôi. Thì phát xong thì thấy là sao còn nhiều chỗ nó khổ hơn nữa. Mình đi dọc đó thấy nó khổ nhiều quá, thì mình nghe thấy là đây là vấn đề cần phải giải quyết trong cái câu chuyện vì đi làm từ thiện ở Việt Nam. Có rất là nhiều người họ khổ mà tại sao không biết được, hay những người khác cũng không biết được. Đấy. Rồi thứ hai nữa là có rất là nhiều cái đơn vị từ thiện họ đi làm từ thiện chồng chéo nhau rất là nhiều. Tức là một địa điểm mà thứ 5-6 cái đơn vị từ thiện tới, còn có những cái điểm thì không có ai tới hết. Thì mình thấy là sao cái việc từ thiện này nó đứng ra nó phải là sắp xếp được, phân bố được những cái điểm khác nhau, những cái team từ thiện khác nhau họ sẽ đi ở những cái điểm khác nhau, thì nó sẽ giúp cho cái đỡ tiêu hao tài nguyên về con người, thời gian, về tiền bạc, rồi cái xác suất mà cái người nhận họ sẽ được nhận là tăng cao hơn so với hiện trạng bây giờ. Đấy, thì đó là lý do tại sao mình làm. Và tới bây giờ thì nó cũng giống như câu chuyện ở Covid thôi.
thì tất cả người dân đều là bản chất là người cho người nhận, thì mình kết nối là với nhau thôi, mình giải quyết. Và các đơn vị từ thiện thì mình cũng làm việc với nhiều cái team từ thiện với nhau, và họ đang phân chia công việc rất là rõ ràng và rất là hợp lý. Đấy, thì nó là có cái bước tiến cơ bản rồi. SOS Map hình thành từ khi nào và ai là những người đứng sau cái dự án này? Nó được hình thành từ năm 2020 ấy, là lúc mà bão lũ ở miền Trung ấy, thì mình là người đưa ra ý tưởng và anh em ở công ty cùng thực hiện. Đấy, cùng thực hiện với nhau. Thì ai đứng sau thì tất cả mọi người anh em công nghệ đứng sau đó. Đấy, thì nó là sản phẩm của bên công ty mình để mình chi trả cho tất cả mọi thứ. Tới năm 2020 thì hoạt động được 1 tháng thì không còn lũ lụt nữa thì mình dừng nó lại. Thì bây giờ thì mình tái khởi động lại và mình làm hoàn toàn mới lại. Trong vòng 3 ngày thì có thể hoạt động được. Và chạy luôn. Wow, rất là ấn tượng luôn. Mình thực sự thấy rằng là đây là một cái dự án nó rất là ý nghĩa ấy. Và nó rất là nhân văn, nó không chỉ giúp kết nối những người khó khăn và với những người muốn giúp đỡ, mà nó còn cho thấy rằng là cái toàn cảnh, cái ảnh hưởng mà dịch Covid hiện nay ảnh hưởng khủng khiếp đến đời sống của người dân như thế nào. Và nếu như mà mình quan sát ở trên SOS Map ấy, thì hiện tại mình có thể thấy rằng là có đến hơn 20.000 người đã đăng ký rồi. Và trong đó thì có gần 16.000 người là những người muốn được nhận, trong khi đó chỉ có gần 2.000 người đăng ký là để cho, và chỉ có khoảng gần 3.000 người là đã nhận được thôi. Thì cái con số này nó chênh lệch rất là lớn. Theo bạn thì lý do là vì sao, và bạn có suy nghĩ gì về vấn đề này? Thực ra thì cái số lượng đăng ký nó lên tới gần hơn 20 rồi. Tới 30.000 rồi, nhưng mà mình cũng phải xác nhận lại nữa nên mới dám đưa ra ngoài. Ok. Thì mình cũng không dám nghĩ nhiều, thì cũng chỉ thấy nghĩ là sao nhiều người họ khó khăn đến như thế, cũng khá là phải suy nghĩ và muốn giúp họ, nhưng mà giúp cũng chưa được nhiều, nên là cũng đang suy nghĩ thêm là làm sao để giúp được nhiều hơn nữa. Cái đội ngũ hỗ trợ Vi hiện tại là ở SOS Map là bao nhiêu người, và họ là những ai và đến từ đâu, và cái công việc cụ thể của họ là gì? Hiện tại là 10 mấy người trong team công nghệ. Thì trong đó có đội ngũ của mình, công ty mình, và các bạn tình nguyện viên thì họ mới tham gia vì họ biết được đến SOS thì họ muốn tham gia, và hiện tại cũng có rất nhiều anh em đang muốn tham gia nữa. Thứ hai là đội ngũ tình nguyện viên thì hiện tại là 20 mấy người đang trực tổng đài để kiểm soát cái dữ liệu. Rồi về lực lượng mà đi phát quà cho bà con ấy, đi phân phối quà cho bà con thì có nhiều team thiện nguyện khác nhau, họ tham gia cùng với nhau và kết nối trên hệ thống này. Và Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Viện Khoa học Công nghệ Phát triển Nông nghiệp Nông thôn, Phụ nữ Cục Nghệ tuyến Bộ Công an và số đơn vị khác cũng đồng hành để tổ chức cái chương trình là yêu thương mùa Covid để hỗ trợ bà con dựa trên nền tảng này. Ngoài việc tạo ra SOS Map thì mình được biết rằng là Vi còn làm rất là nhiều việc khác liên quan đến những cái hoạt động của SOS Map, chẳng hạn như là nhận quyên góp tiền này và thực phẩm này, rồi đi mua thực phẩm này, và tận tay trao cho người cần được giúp đỡ. Và mọi thông tin thì mình có thể thấy là nó được ghi nhận và công khai hoàn toàn ở trên SOS Map. Vi có thể nói rõ hơn về cái công việc này của mình được không, và nó chiếm bao nhiêu phần trăm cái quỹ thời gian của bạn hiện tại? Mình vừa điều hành vừa quản lý cái đội ngũ team công nghệ để phát triển những tính năng cho nó phù hợp với cái nhu cầu hiện tại và tương lai, để cho cái đội ngũ mình nó đỡ, đội ngũ về tổng đài hay là đội ngũ về phân phát quà nó sẽ đỡ việc hơn rất là nhiều, phải giảm tải hơn khá là nhiều. Mình cũng đi làm luôn là đi phát quà, thì mình phát quà thì tại vì đôi khi mình ngồi ở nhà thì mình cũng thấy những cái điểm xung quanh mình họ đỏ, mình cũng không chịu được, thì mình thấy ai cần giúp thì mình chạy ra mình giúp, mình chở đồ mình đi cho người ta. Hôm nay thì đi từ trưa tới chiều tối về, đi xuống Bình Chánh, từ quận 2 đi xuống Bình Chánh.
di chuyển tầm khoảng đâu 40 đến 1 tiếng đồng hồ di chuyển một lần, và đi về là cả là 1,5 tiếng 2 tiếng đồng hồ. Lâu lâu thì cũng bốc hàng, đi bốc hàng để cho những cái đơn vị khác họ chở đi. Đấy, thì cũng một số cái. Thì cái điều đó cũng giúp cho mình hiểu thêm là cái vấn đề nó nằm ở đâu, rồi giải pháp của mình như thế nào trong cái công nghệ đấy nó tốt hơn. Nói đến chuyện này mình nhớ lại là phải bật mí với mọi người, đó là để có một cái Thanh Vi ngồi đây ngày hôm nay ấy, thì chúng tôi đã phải trải qua rất là nhiều cuộc trao đổi ngắn và không thể nào chốt được lịch, bởi vì là khi đang nói chuyện thì không biết Vi đã biến mất ở đâu đấy. Mà phải nói thật là đầu tiên ấy, cái giai đoạn đầu tiên ấy mình có cảm giác là hơi ngạc nhiên và có một chút gì đấy hơi khó chịu ấy, nhưng mà khi mình nhìn thấy hình ảnh của Vi mặc cái đồ bảo hộ kín mít giữa cái trời nóng như thế này mà đi trao quà và động viên người dân, thì mình lập tức nhớ đến cái chi tiết lần đầu tiên mình liên lạc với Vi, và Vi nói là bạn đang khuân vác các bao gạo từ trên xe xuống, và mình đã chợt hiểu ra là có thể trong những lúc mà bỗng nhiên biến mất ấy thì Vi đang lái xe chở hàng, đang khuân vác các bao gạo thực phẩm hay là đi trao quà cho người dân ấy. Và mình thực sự là có lúc mà cảm thấy rất là có lỗi khi là đã chót nghĩ như thế luôn, và mình đã nghĩ rằng là hay thôi không cần phải vấn bạn ấy nữa để cho bạn ấy đi làm. Nhưng mà rất là may vì Vi đã chủ động liên lạc với mình để có được cái phỏng vấn này, và kể cả ngày hôm nay thì Vi đã phải đi làm rất là nhiều nơi, và cái cuộc phỏng vấn này đã phải hoãn 1-2 lần gì đấy. Và chính vì thế mà mình càng cảm thấy rất là cảm ơn Vi, và thực sự là có một chút gì đấy rất là xúc động ấy, và thấy rất là vinh hạnh, là rất vui vì đã góp phần được lan tỏa cái dự án rất là ý nghĩa này đến với mọi người. Mình thấy rằng là SOS Map là một sản phẩm mặc dù là còn mới nhưng mà đã mang đến rất là nhiều cái sự lan tỏa có ý nghĩa cho mọi người ấy. Thì các bạn hiện tại vì nó còn mới có phải chỉnh sửa nhiều không, và cái khó khăn trong việc vận hành SOS Map hiện tại là như nào? Thực sự là cũng gửi lời xin lỗi tới Thủy, Không sao. tại vì nhiều lần đã tại vì khá là bận, rất là nhiều cái cuộc gọi, rất là nhiều cái cuộc nói chuyện rồi tùm lum hết, nhiều khi cũng không ăn sáng trưa ăn tối luôn, tối mới ăn lại gom lại ăn lại luôn. Thì nói chung á là hiện tại cũng đang chỉnh sửa khá là nhiều để nó phù hợp với cái tình hình hiện tại, và sắp tới thì mình sẽ cùng anh em sẽ lan tỏa nó cả Việt Nam, và cùng với bên chỗ nhà nước thì triển khai nó từ trên xuống dưới. Nên là cũng khá là nhiều việc để làm, từ từ cái việc đội ngũ cho tới công nghệ. Đấy. Để triển khai toàn quốc thì nó sẽ khác so với hiện tại, tại vì khi có nhà nước vào thì người ta sẽ quản lý từ trên đến dưới, theo cái cấp bậc khác nhau thì mình đổi cái công nghệ một tí xíu làm sao cho nó phù hợp. Và có những cái đơn vị cá nhân vào rất là nhiều, không phải nhà nước không, thì nó là hài hòa giữa hai cái tổ chức khác nhau, hai cái đơn vị đó là nhà nước và không phải là nhà nước. Đấy, thì tư nhân cũng phải là vấn đề khả năng giải để mà hòa hợp được. Thế hiện tại thì bạn có khó khăn gì trong việc vận hành SOS Map không? Khó khăn thì cũng nhiều đấy, tại vì hiện tại nó cũng thiếu một số tính năng, thì bắt buộc là mọi người phải dùng tay. Dùng tay thì nó khá là lâu, ví dụ như là các team một lần đi làm cả ở đâu mấy trăm cái điểm mà người ta cần nhận ấy. Sau đó người ta để lên Excel, đi về một lần thì 5-6 team thì đã là khoảng mấy nghìn cái điểm như vậy, thì bắt buộc đội ngũ phải ngồi nhập, còn rất là nhiều cái vấn đề mà cần giải quyết ấy, thì bắt buộc mọi người phải làm tay, và đôi khi làm tay nhiều quá các bạn cũng làm việc nhiều quá, các bạn khó chịu, cũng thấy mệt, thì làm sao mình phải làm cho tiết kiệm thời gian hơn. Đó. Khó khăn thứ hai là làm sao cho các cái nhóm họ làm việc đúng với quy trình ấy, tại vì mỗi nhóm trước giờ người ta làm theo cái cách của họ và họ thấy thoải mái là được. Đó. Thì làm sao mình có thể truyền tải được cái thông điệp cho họ là tại sao phải dùng ở trong này. Đấy, nó có lợi ích gì so với mình không dùng. Đấy là mình phải đi truyền thông điệp cho người ta, phải đi truyền thông rồi cho các team, cũng khá là vất vả chứ không phải đơn giản, vì để thay đổi một cái cách làm của người ta từ trước đến giờ thì không đơn giản, đặc biệt là áp dụng công nghệ vào. Đối với những người mà đôi khi họ sẽ có cái nền tảng công nghệ tốt cũng ok, nhưng mà cũng có những người có nền tảng công nghệ thì không tốt, nên là rất là khó khăn. Mình hiểu. Và
trong chương trình Yêu Nguồn Một Covid thì khó khăn khi mà đi phát quà thì rất là nhiều nơi họ chặn chốt lại từ hang cùng ngõ hẻm, họ chặn hết tất cả mọi thứ, mọi nơi lại thì muốn đi phát quà thì đôi khi phải mất cả nửa tiếng nên vòng cuối cùng cũng chưa ra được cái chỗ đó. Nên là khó khăn. Vậy thì thường là mọi người sẽ giải quyết như thế nào khi mà gặp cái tình huống như thế? Tình huống như thế thì bây giờ thì phải bắt buộc là tìm kiếm cái đường để đi ra thôi. Rồi buộc thì mọi người cũng phải kiên nhẫn để mọi người làm, chứ không có cái chuyện mà giải quyết khác đi được. Tại vì ở đó thì cũng không có ai để giúp đỡ, vì cũng các rào chắn thì không có người để canh. Đấy thì nhưng mà đấy là cái chốt chặn mà có người ở đấy không, hay là họ chặn mà không có người ở đấy? không có người thì mình đang nói là không có người, chứ còn có người thì mình đi qua được. Ok rồi, mình hiểu. Để không người nào làm online ở nhà. Thì cũng gặp cái bất trắc hơn, khó khăn hơn về vấn đề giao tiếp, hiểu nhau, cho nên nó chậm hơn tí. Mình thấy là đội ngũ của Vi ấy hiện tại là chủ yếu tập trung ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà cái số người đăng ký ấy thì là trải dài khắp cả nước. Thì các bạn có cần hỗ trợ từ các tỉnh thành địa phương khác không? Và nếu như mà có thì các bạn đấy sẽ phải đăng ký như thế nào, và các công việc cụ thể của các bạn sẽ là như thế nào? Có chứ, hiện tại thì các tỉnh thành khác cũng có một số anh chị em có những cái team, ví dụ như Hà Nội thì cũng có cái team bên đó, họ vào hỗ trợ thì họ sẽ trực tiếp làm cái công việc ở đó, và mình sẽ giao cái quyền quản trị một cái team ở ngoài đó. Thì tại vì cái platform này nó không chỉ là bản đồ ở ngoài mà nó còn ở trong nữa. Ở trong thì quản lý rất là nhiều số liệu trong đó. Bên trong phức tạp hơn nhiều, cho nên là cũng rất là mong sẽ có những cái đơn vị khác vào hỗ trợ khắp một miền đất nước. Đấy, thì mình đang hoàn thiện cái chức năng đó thêm, nên mà mình cũng chưa công bố ra nhiều người để người ta biết. Khi nào hoàn thiện thì mình công bố ra thì nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. Mình hiểu. Có một chuyện là mình đã quan sát thấy rằng là mình có ở trong một cái nhóm expat ở Việt Nam á, và có rất là nhiều các bạn nước ngoài muốn được hỗ trợ giúp đỡ, nhưng mà có thể vì các bạn không hiểu được cái cơ cấu mà được trình bày bằng tiếng Việt ấy, và cũng không hiểu tại sao mà có nhiều người mà yêu cầu đến tận 50 đến 20 cân gạo hoặc là 20 hộp thùng mì, thì làm sao bạn ấy có thể nào mà hỗ trợ ngay lập tức được ấy, nên là bạn rất là áy náy và đặt ra cái câu hỏi như thế. Thì suy nghĩ của Vi về vấn đề này như nào? Bạn có một cái phần mềm dịch nào đấy tự động vào đấy cho hỗ trợ cho họ không? Đối với người nước ngoài ấy, thì hiện tại đã có phiên bản tiếng Anh, đã có tiếng Anh, tích hợp tiếng Anh trên cái nền tảng rồi, thì mọi người có thể vào trong cái đó, click vào cái icon, cái ngôi sao lá cờ Việt Nam ấy, thì nó sẽ xuất hiện luôn cái ngôn ngữ tiếng Anh đó, thì chọn về nó ra tiếng Anh. Thì mọi người có thể đọc được, hiểu được cái trong đó. Thứ hai nữa là đối với những người mà họ đăng ký 50 hay là 70 hay 100 kg gạo ấy, thì ra thì mình cũng phải tìm hiểu nguyên nhân tại sao. Là đôi khi họ đăng ký cho mọi cả một cái dãy trọ chứ không phải là một mình họ, thì mình phải hiểu là họ đang đăng ký đó là đăng ký cho ai, những ai, số lượng người là bao nhiêu, thì chúng ta mới xem là nó phù hợp hay không phù hợp. Và khi chúng ta đến đó thì chúng ta phải check rằng là họ cho những ai, check lại, quan sát những người mà đi cho thì người ta sẽ quan sát đấy. Vì đôi khi có những cái nó hơi quá lố thật, nhưng mà đây là những cái mình thấy nó hơi quá, nhưng mà nó thực tế là đúng, không có vấn đề gì cả. Ok, mình cũng thường thấy rằng là thấy ở dưới một cái phần được nhận đấy thì mọi người có chú thích rằng là em yêu cầu số lượng nhiều như này là bởi vì là bên cạnh em có một cái xóm trọ, hay là em muốn lấy cho những hộ gia đình khác nhau, thì thường là mọi người sẽ có một cái ghi chú đấy. Nhưng mà có những cái trường hợp mà không có ghi chú gì thì cũng có thể gây cái nhầm lẫn và cảm thấy hoang mang cho mọi người xem cái thông tin đấy. Thực ra thì người ta không ghi thì đôi khi nó cũng có một lý do là người ta không để ý tới vấn đề đó, người ta không để ý. Thứ hai là người ta có cái cái suy nghĩ của họ đơn giản, họ muốn là họ ghi vô, còn họ không giải thích. Đấy, thì người dân mà chỉ có rất là nhiều cái đối tượng khác nhau, mình không thể nào mà mình suy nghĩ khác về họ khi mình chưa có kiểm tra kỹ.
Đấy, mình không tiếp xúc với họ hay là mình không nói chuyện với họ thì chúng ta nhiều khi chúng ta không hiểu họ thì, nó cũng hơi hơi hơi, nghĩ sai hệt về họ thì cũng không hay lắm. Đúng rồi. Đấy. Vậy thì Vi đã làm cho SOS Map cũng một thời gian rồi ấy, thì có những câu chuyện đặc biệt nào mà bạn thực sự ấn tượng và muốn chia sẻ với mọi người không? Như lúc chiều đây mình đi thì, mình thấy, mình gặp một chị, thì mình đi với Bình Chánh, thì mình gặp một chị là chỉ ra, chỉ, nhận phần quà mà chị rưng rưng nước mắt luôn, khóc luôn, nói chung là ướt nước mắt, đỏ hết mắt luôn. Và chị nói là chị làm công nhân ở công ty này và suốt từ, ngày 9 tháng 7 tới bây giờ là chị thất thất nghiệp, từ 9 tháng 6 gì đấy, mà 1-2 tháng gì thất nghiệp, không có gì để ăn cả, chỉ có hai vợ chồng thôi. Và công ty đó người ta nói là hãy lên cái app sosmap.net để đăng ký để hy vọng được nhận cái phần quà. Đấy, và, dịch là chị không đi về quê được mà chị phải ở lại đây vì không đi đâu ra được hết, không có gì để ăn cả. Đó, vừa nói vừa nước mắt lưng tròng mà mình rất là xúc động, tại vì họ thật, nhìn biết là họ thật. Bởi vậy mới nói là rất là nhiều hoàn cảnh nó khó khăn lắm. Để mình, cảm thấy là tại sao chúng ta đang, sung sướng như thế này, cũng không đến nỗi là không có cái ăn. Thì chúng ta dư cái gì đó thì chúng ta cũng nên cho người khác, chia sẻ với người khác, đó là cái tinh thần cho đi. Còn một trường hợp nữa là có một bạn thì bạn, khi mình đi qua quận 7 mình phát tặng quà cho bạn thì, cũng không nhiều, rau với lại tí gạo, trứng thôi. Ừm. Thì bạn cũng, ướt nước mắt luôn, thì bạn nói là bạn rất cảm ơn, bạn cảm ơn liên tục luôn, đến nỗi mà mình thôi kêu đi vào đi, đi vào đi chứ đừng có đứng đó nữa. Đấy, thì sau đó mình đi về thì trên đường đi về thì bạn có nhắn tin là mình đọc được là bạn kêu là bạn rất là cảm ơn và bạn sẽ, hết dịch thì bạn sẽ, tự tay pha một ly cà phê cho mình uống để, gọi là, tỏ lòng, trân trọng cái điều đó. Tại vì bạn làm cà phê, bạn vừa mở quán cà phê nhưng mà bạn bị, cà phê nhỏ nhỏ, nhưng mà dịch ập tới cái là mất hết tất cả mọi thứ luôn, không Ừm. có việc làm, không có gì ăn, không có cái gì để, sinh sống hết, thì bạn khá là xúc động. Nên là đó là một cái chuyện là người ta nghĩ rằng là người ta trân trọng điều đó và người ta nhắn tin và người ta, ờ, đó là cái điều mình nhận lại cái cảm xúc, nhận lại cái điều trân trọng đó. Và có trường hợp thứ ba nữa là khi mình đi ngang qua những cái chỗ hỏa thiêu ấy, thì, có, một đoàn xe trải dài nằm im lặng ở đó, trời mưa gió đó, rất nhiều luôn, và mình biết biết là nguyên nhân từ đâu. Nên là mình rất là thấy, lặng người luôn. Mình cảm thấy là cái chết nó sống chết nó rất là mong manh, nên làm sao mình sống cho nó ý nghĩa. Nhiều khi, sống cho ý nghĩa cuộc đời, vì mình đâu biết đâu được là khi nào mình sẽ là người nằm ở đó, giữa trời mưa như thế. Đấy, thì đó là những cái câu chuyện mình nhớ hoài và đôi khi là khiến mình chùn bước vì điều đó. Đôi khi chứng minh sự chùn bước vì, mình cũng lo sợ rằng là các bạn tình nguyện viên các bạn đi như vậy các bạn cũng sợ bị nguy hiểm. Và mình cũng không muốn là các bạn phải đi như thế nữa, khi chưa tiêm vaccine. Bản thân mình cũng sợ nữa, nhưng mà cuối cùng thì mình cũng phải đi, vì ngoài kia còn nhiều người khổ lắm, chấp nhận thôi. Thì mình cũng vẫn chưa tiêm, vaccine mũi nào cả, nhưng mà vẫn đi thì đi thôi, thì không có vấn đề gì cả. Ờ, điều đấy có để thấy rằng là các bạn đang làm một cái điều rất là cao cả, rất là đẹp mà bất cứ ai khi mà nhìn thấy hay là được biết thì cũng cảm thấy rất là xúc động và cảm thấy rất là biết ơn vì các bạn đã hy sinh thời gian của mình, hy sinh những cái thú vui của mình
hay là những cái thời gian dành cho gia đình, cho công việc để mà dành cho cái việc làm rất là có ích, rất là cao đẹp cho cộng đồng như thế này. Thì xuất thân là một kỹ sư và cũng đang là CEO của một công ty công nghệ, thì Vi đã sử dụng những cái kỹ năng và kiến thức của mình để tạo ra một sản phẩm công nghệ thuần túy phục vụ cho lợi ích cộng đồng và phi lợi nhuận. Thì Vi nghĩ sao về cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp hiện nay, và theo bạn thì các doanh nghiệp có nên gắn hình ảnh của mình với hoạt động cộng đồng hay không? Nói chung là mỗi doanh nghiệp ấy thì mình không dám đánh giá, thì vì họ có cái sứ mệnh riêng của họ, họ có cái tầm nhìn riêng của họ, mình không thể đánh giá được. Nhưng mà đương nhiên thì mình có cái nhìn thế riêng của mình thôi, là dù mình làm cái việc gì như thế nào thì mình cũng nên có cái phần đến đóng góp cho cộng đồng. Tại vì cộng đồng đó chính là ai? Chính là những người mà sẽ mang lại giá trị gì cho mình, cho công ty của mình, cho những người là những người có thể là những người đó là những người khách hàng trả lương cho chính anh em của mình đang làm việc. Thì cái việc mà chúng ta làm ấy, có nghĩa là chúng ta nhận được thì chúng ta cho đi thôi, cho đi xã hội. Và rồi chúng ta sẽ nhận được rất là nhiều cái khác, chứ không phải là nói cho riêng mình để làm gì. Và cái nữa là cái quan điểm riêng của công ty mình thì cho đi trước, nhận lại sau, làm tất cả mọi thứ. Tại vì mình cho dù mình có làm được nhiều tiền nữa chăng nữa thì nhu cầu sống của mình cũng chỉ bấy nhiêu thôi, cũng chỉ là ăn uống, cũng chỉ là đi lại, cũng là relax, cũng không có quá mức đến nỗi gọi là phải cần đến cả chục tỷ để mà phục vụ cho vấn đề đó, đúng nè. Vậy thì chúng ta không cần phải quan tâm quá về vấn đề mà làm giàu, mà quan tâm hãy làm cho cái tâm hồn mình nó giàu, đẹp, để xã hội họ tin tưởng mình, xã hội yêu mến mình, thì lúc đó mình sẽ không bao giờ mà mình khi mà mình bị gặp khó khăn ấy, thì sẽ có những người khác họ giúp mình. Cái đó là quan điểm của mình và cá nhân mình và công ty. Còn riêng những công ty khác thì mình không dám đánh giá. Cái quan điểm này mình nghĩ rằng là nó sẽ là một cái nền tảng để giúp cho cái doanh nghiệp ấy, theo quan điểm cá nhân của mình ấy, nó sẽ giúp cho các doanh nghiệp phát triển một cách bền vững, bởi vì là bạn cho đi thì bạn sẽ nhận lại được những cái sự tin tưởng như bạn nói đấy. Vậy thì chia sẻ thêm về Xtech nhé, thì bạn có thể giới thiệu một chút sâu hơn về Xtech không, và sản phẩm dịch vụ chính hiện nay trên thị trường của Xtech là gì? Công ty công nghệ tech của mình ấy thì làm hai mảng là outsource. Outsource thì outsource có thị trường trong nước cũng có, thị trường nước ngoài cũng có. Ví dụ như thị trường Singapore hay là Thái Lan hay Mỹ, hay là những nước đông ở đâu nhỉ? Kuwait, như vậy, Nhật Bản cũng đều có. Thì đó là mình sẽ outsource, là mình nhận gia công phần mềm cho những nơi đó, thì họ cần làm thì mình sẽ làm được cái đó. Thì công ty mình làm về mảng blockchain, cryptocurrency, làm về những cái cổng mà payment gateway, Finance nữa đó. Rồi về những ứng dụng điện thoại, những cái hệ thống ERP của công ty đó. Rồi e-commerce. Và về cái những cái sản phẩm công ty thì hiện tại thì cũng đã phát triển cái sản phẩm về supply chain cho cái nông nghiệp, có nghĩa là cái phần mềm supply chain nông nghiệp, cũng là giúp đỡ cho bà con nông dân để kết nối các bên với nhau, giúp đỡ cho bà con nông dân người ta quản lý tốt hơn. Rồi cũng có một số sản phẩm thì cũng chưa hoàn thiện nên là mình không đưa ra được. Trong đó có SOS Map là cũng là một cái sản phẩm của công ty. Mình xem nó là một cái sản phẩm, tại vì đó là cái tâm huyết của cá nhân mình và của anh em công ty, và của cả những cái bạn tình nguyện viên đang đóng góp vào đó. Thì mình vẫn xem nó là cái sản phẩm mang lại giá trị cho công ty. Và từ cái SOS Map ấy, thì mình có thể thấy rằng là mọi người sẽ biết đến rất nhiều về Xtech và các sản phẩm của Xtech, bởi vì là nó là một cái sản phẩm mang lại cái giá trị rất là lớn cho cái cộng đồng ấy, và mọi người cũng phần nào hiểu được là các bạn đang làm những gì và có thể tạo ra những cái giá trị như thế nào. Thì
Các bạn có muốn chia sẻ một chút là về cái việc là Xtech có bị ảnh hưởng gì nhiều không trong cái quá trình đại dịch Covid-19 đến này? Cũng có ảnh hưởng chứ. Ừ. Nói chung là ảnh hưởng cũng nhiều. Thì mình làm việc chỉ là một số nước, chỉ làm Thái Lan nhé, Thái Lan về cái phần về nông nghiệp. Thì khi mà dịch bệnh thì mình không thể qua đó triển khai, thì mình ở lại Việt Nam thì dự án nó sẽ bị pending lại, không phát triển thêm nữa. Rồi có những dự án bây giờ khách hàng là những cái hãng máy bay ở nước ngoài, ví dụ như máy bay thì khi chuẩn bị đặt book cái hợp đồng thì dịch xảy ra mà ngưng luôn, thì từ đó không có hợp đồng nữa. Đó, cũng tương tự như vậy thì có một số dự án khác cũng bị ảnh hưởng. Vậy theo mình hiểu rằng là khách hàng hiện tại của Xtech là khách hàng nước ngoài đúng không? Ở Việt Nam các bạn có nhiều khách hàng không? Nói chung là ở Việt Nam cũng có một vài khách hàng. Nên là thị trường trong nước thì mình vẫn có làm. Nên là cũng có bị ảnh hưởng Covid nhiều lắm. Ví dụ như khách hàng mình đã bị ảnh hưởng thì họ không thể chi tiền ra được. Đúng rồi. Thì không chi tiền ra được thì mình không thể làm được với họ. Đơn giản như vậy thôi. Thế về bạn có muốn chia sẻ một chút về cái định hướng phát triển của công ty trong tương lai không? Các bạn có cái mục tiêu hay tham vọng gì trong tương lai không? Tham vọng thì thực ra thì cái định hướng phát triển của công ty ấy, thì cũng có một phần riêng về xã hội. Mình cũng sẽ đóng góp một phần đó cho xã hội. Khi mà mình có doanh thu lợi nhuận thì một phần đó sẽ đẩy vào xã hội và phát triển những dự án cho cộng đồng. Và đồng thời cũng làm dự án để phát triển kinh doanh. Đấy, về cái nền tảng blockchain và NFT. Đó là những sản phẩm công ty hướng tới trong tương lai. Cả về trí tuệ nhân tạo, đó là AI. Đấy là về công việc. Bây giờ mình muốn hỏi một chút là hơi riêng tư một chút là bạn phân bổ thời gian như thế nào cho công việc và cuộc sống, khi mà đặc biệt trong cái giai đoạn này, và gia đình người thân có bao giờ phàn nàn về việc bạn suốt ngày ở ngoài đường và làm những cái việc mà không dành thời gian cho gia đình không? Hiện tại thì 100% thời gian mình dành cho những cái việc như thế này, không có thời gian cá nhân. Mình như bạn thấy là mình đang ở ngồi công ty, mình ngủ luôn công ty luôn. Là làm suốt, làm tới 2-3 giờ sáng, nhiều khi 4-5 giờ sáng ngủ. Làm khuya thì mình dậy trễ tí xíu đấy, nhưng mà nó hiệu quả hơn. Thì ban ngày thì mình xem những cái việc về phía bên ngoài của dự án, là liên lạc với các team, nói chuyện với team từ thiện ấy, liên kết họ lại. Còn ban đêm thì mình ngồi làm việc với lại team công nghệ, để mình ngồi test lại kết quả của team công nghệ và bên team tổng đài cái kiểu. Thì để mình đánh giá xem cái tình hình như thế nào, để mình có phát triển những dự án AWS Map nó phục vụ được cho nhiều người hơn, nó mang lại giá trị cho nhiều người hơn. Và những cái dự án công ty mình cũng tạm thời mình để nó chậm hơn cái dự án này, ưu tiên cái dự án này trước cho các anh em công ty qua đây làm hết, còn lại một số cái để một số anh em về làm những cái dự án khác thôi. Về SOS Map thì bạn thấy rằng là đến thời điểm hiện tại thì bạn thấy điều gì là cái điều mà bạn nhận được nhiều nhất sau khi phát triển và triển khai SOS Map? Thì nếu mà nói về cái khía cạnh gia đình đấy, thì gia đình mình cũng khá ủng hộ, ba mẹ mình khá ủng hộ cho việc này. Thì giúp được cho nhiều người thì ba mẹ mình ủng hộ thôi. Còn vấn đề là lo lắng là đừng có đi ra đường nhiều quá thì nguy hiểm, thì ai cũng chả vậy thôi. Cái nhận được thứ hai là mình thấy là mình giúp được cho nhiều người, kết nối được nhiều bà con, thì họ được giúp thì mình vui. Mình cảm thấy vui vì cái dự án của mình ý nghĩa, mình bỏ công sức ra nó không có phí phạm. Mà nó mang lại cái giá trị cho chính cái bản thân mình, cho gia đình, cho cộng đồng và cho công ty, thì công ty sẽ được biết đến nhiều hơn. Thì từ đó có thể là họ thấy tin tưởng thì họ tìm hiểu về công ty, và họ hy vọng sẽ có những dự án để có thể là có lương, để có tiền để trả lương cho anh em. Tại vì mình thời gian vừa qua cho dù có dịch gì nữa thì mình bằng cái lương cho anh em bình thường, không có phải giảm gì hết. Đấy, thì cũng hy vọng như vậy. Vậy thì còn một điều cuối cùng là bạn có
muốn chia sẻ gì với mọi người nữa không? Và hay là có lời kêu gọi nào đối với mọi người để hưởng ứng SOS Map không? Thì nói chung á là mình cũng mong rằng là đại dịch nó sẽ qua đi sớm để bà con sớm ổn định lại cuộc sống và có việc làm để có thể là có cuộc sống nó bình ổn hơn. Và thứ hai nữa là hết sức giữ gìn sức khỏe. Tại vì bản thân mình mà không giữ gìn sức khỏe thì mình bị bệnh thì mình sẽ lây cho cộng đồng. Lây cộng đồng thì trong đó nếu mà lây cộng đồng thì nó càng nhiễm ra, thì trong đó là có cả lây cho đội ngũ tình nguyện viên và rất là nhiều người khác. Thì cũng ảnh hưởng cũng khá là tội nghiệp cho họ. Và cái chuyện mà lan tỏa cộng đồng ấy thì mình cũng mong rằng là nó sẽ giúp ích được cho rất là nhiều người khác. Và khi mọi người thấy nó có giúp ích được cho cộng đồng thì mọi người sẽ tự tâm mỗi người lan tỏa nó ra, chứ mình không có bắt ép ai cả. Khi mà mọi người thấy có ích thì mọi người lan tỏa, còn không thấy có ích thì ok, bỏ qua, không sao vấn đề gì cả. Còn mình ấy, sau khi mà nói chuyện với Vi ấy, thì mình sẽ muốn kêu gọi mọi người là hãy cùng nhau đăng ký giúp Vi tiêm vaccine, bởi vì điều đó sẽ giúp được cho Vi, không chỉ cho Vi mà còn giúp được cho rất là nhiều người nữa, bởi vì bảo vệ Vi cũng như là bảo vệ rất là nhiều người mà Vi đang giúp đỡ. Và cuối cùng thì xin cảm ơn Vi đã tham gia vào cuộc phỏng vấn này ấy. Như mình đã nói ở trên đó là đã có lúc mình nghĩ rất là đơn giản về Vi cũng như là về cái công việc của Vi ấy. Nhưng mà sau khi mà đã hiểu rõ hơn ấy, thì mình thực sự là có lúc mà mình đã nghĩ ngay đến cái câu nói mà khá là hay là not all heroes wear capes, nghĩa là không phải anh hùng nào cũng mặc áo choàng ấy. Và phải nói là đó là một cái hình ảnh rất là đẹp và rất là nhân văn mà Talks with Leaders, trò chuyện với lãnh đạo doanh nghiệp và tổ chức ấy, muốn lan tỏa đến nhiều người hơn trong cộng đồng, và mong rằng là việc làm của Vi sẽ truyền cảm hứng đến nhiều doanh nghiệp, nhiều doanh nhân hơn để khuyến khích họ sử dụng kiến thức, kỹ năng của mình để tạo ra những sản phẩm có ích phục vụ cộng đồng và giúp xã hội của chúng ta ngày càng nhân văn và tốt đẹp hơn. Một lần nữa xin cảm ơn Vi. Rất là cảm ơn Thủy đã góp phần lan tỏa dự án cho mọi người để nhiều người được biết hơn. Chúc mong Thủy cũng giữ sức khỏe. Cảm ơn Vi. Cảm ơn Thủy nhiều nha. Tập tiếp theo của Talks with Leaders là cuộc phỏng vấn với lãnh đạo của một startup đã tạo ra app về dịch vụ y tế với mô hình kinh doanh trao quyền nhiều hơn cho người bệnh và giúp họ được trải nghiệm dịch vụ bác sĩ gia đình với những tiện ích mang tính tiên phong người Việt Nam. Bạn có tò mò về doanh nghiệp này không? Hãy cùng đón xem các tập tiếp theo của Talks with Leaders trên website, kênh YouTube, LinkedIn và Facebook của TechBiz. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!